kia là đúng là nguyên triệu đô luôn. Cái này mới giữ nè.
Đến một giai đoạn nào đó, cuộc sống sẽ bắt đầu làm phép trừ với bạn. Nó sẽ lấy đi sức khỏe của bạn, rồi nó sẽ lấy đi một vài người bạn của bạn. Nó cũng sẽ lấy đi một vài giấc mơ của bạn nữa.